Thầy chào các em, hôm nay ta sẽ chuyển qua một hình khối lăng trụ về phần toán thi. Trong cái khối lăng trụ này thì trong sách giáo khoa người ta có định nghĩa, tuy nhiên nó định nghĩa chính xác thì không có, do đó thầy định nghĩa lại một tí. Khối lăng trụ là hình khối được giới hạn bởi các mặt bên hình bình hành và hai đáy bằng nhau, có các cặp cạnh tương ứng song song và nằm trong hai mặt phẳng song song với nhau. Ở đây các em lưu ý một chút là khối lăng trụ có cạnh bên vuông góc với mặt đáy được gọi là khối lăng trụ đứng. Tiếp theo là khối lăng trụ đa giác đều là khối lăng trụ đứng có đáy là các đa giác đều. Tiếp theo là các em phải nhớ cái công thức tính thể tích của khối lăng trụ, đó là thể tích bằng H nhân với S. Ở đây là H là chiều cao của khối lăng trụ và S là diện tích đáy của khối lăng trụ. Để minh họa cho những cái điều này, ta xét các ví dụ sau đây. Ví dụ 1. Cho hình lăng trụ ABC, A', B', C' có đáy là tam giác đều cạnh A và đỉnh A' cách đều các đỉnh A, B, C. Cạnh bên A' tạo với mặt phẳng đáy một góc 60 độ. Yêu cầu đề bài là tính thể tích khối lăng trụ theo A. Đối với khối lăng trụ thì các em thấy là nó dựa trên cơ sở là khối chóp thôi, không có gì hết. Tức là cái quan trọng là cái đáy nó là cái gì. Bây giờ nhìn vô ta thấy là cái đáy của cái khối lăng trụ này là một cái tam giác đều. Như vậy người ta yêu cầu tính thể tích, mà thể tích thì rõ ràng nó liên quan tới diện tích đáy và chiều cao. Nhìn vào đây thầy vẽ chiều cao từ A' xuống. Cái vấn đề là tiếp theo là các em thấy là trong đề bài người ta đã cho là cái chiều cao này nó trùng với trọng tâm của đáy. Như vậy thì ta vẽ trọng tâm nó bằng cách là ta vẽ hai cái đường hai cái đường trung tuyến của tam giác ABC, cắt đây tạm điểm, thầy có thể tạm gọi đây là điểm O đi. Rồi. Như vậy ta có là A'O vuông góc với lại mặt phẳng ABC. Tiếp theo là A' là nó tạo với mặt phẳng đáy một góc là 60 độ. Các em lưu ý một điều là góc xác định giữa đường thẳng với mặt phẳng thì ta phải xác định cái hình chiếu của đường thẳng đó trên mặt phẳng. Ở đây hình chiếu rõ ràng nó là AO. Vậy cái góc 60 độ chính là cái góc AO, góc này 60 độ. Rồi, bây giờ dựa vào cái tam giác đều ABC thì gọi cái điểm M là trung điểm của BC, thì tính ra được là độ dài của AM, tức là độ dài của AO tính được luôn. Như vậy dựa vào tam giác ta sẽ tính được là cái độ dài của A'O và từ đó ta tính ra thể tích. Em lưu ý cái công thức tính diện tích tam giác đều là diện tích tam giác đều là bằng cạnh bình phương căn 3 chia 4. Lưu ý điều đó ha. Giờ ta có như sau. Giải thì gọi M là trung điểm của cạnh BC. Rồi O là tâm của tam giác ABC. Từ chỗ này thì suy ra được như sau. A'O vuông góc với lại mặt phẳng ABC. Rồi. Tiếp theo nữa là cái góc A'AO bằng 60 độ. Đây, bây giờ ta sẽ cố gắng ta tính cho được A'O. Vậy ta có OA nó sẽ bằng là 2/3 AM. Các em lưu ý O là trọng tâm nha. Như vậy là OA nó bằng 2/3 AM. AM là đường cao của tam giác đều, cho nên nó sẽ bằng cạnh nhân căn 3 chia 2. Đấy. Vậy thì OA nó sẽ bằng là A căn 3 chia cho 3. Rồi, sau khi có OA rồi ta xét tam giác A'AO, tức là xét tam giác A'AO. Tam giác này vuông có góc 60 độ nha. Thì ta sẽ có được ngay cạnh A'O nó là đối diện với lại cái góc 60 độ nha.
cạnh đối diện góc 60 độ thì nó bằng là OA nhân với tan của 60 độ này. Tức là OA nhân với tan 60 độ. Rồi. OA ta mới tính ở dòng trên, ta tính được là A căn 3 chia cho 3. Mà nhớ tan 60 độ là căn 3 nữa, nhân vào đây ta sẽ được là 3A chia 3 tức là bằng A. Đấy. Vậy ta có được đường cao là bằng A rồi. Để từ đây kết luận ngay thể tích cần tìm bằng là chiều cao là OA phẩy, tức là A phẩy O đấy, nhân với diện tích tam giác A, B, C. Rồi, OA tính được là bằng A, còn diện tích tam giác đều nó có công thức A bình phương căn 3 chia 4. Đấy. Và kết quả cuối cùng là V bằng A lập phương căn 3 chia 4. Đấy. Đây là một cái ví dụ khá đơn giản nha. Chỉ hỏi có một câu dễ dàng thôi. Tuy nhiên qua đây thì có một cái chỗ các em cần lưu ý, đó là đáy là tam giác đều. Rồi tiếp theo nữa là cái đỉnh A phẩy này cách đều 3 cái đỉnh ABC. Điều đó có nghĩa là hình chiếu của A phẩy trên cái mặt phẳng ABC này chắc chắn nó là một điểm cách đều 3 đỉnh ABC. Mà cái điểm nằm trong tam giác cách đều 3 đỉnh ABC, tức là 3 đỉnh của tam giác, đó chính là tâm đường tròn ngoại tiếp. Tam giác đều thì tâm đường tròn ngoại tiếp cũng đồng nghĩa nó là trọng tâm. Đó là cái lưu ý của các em ha. Còn mọi chuyện còn lại thì tương đối đơn giản thôi. Như vậy ta đã xong cái ví dụ thứ nhất ở đây. Ta xét sang ví dụ thứ hai. Đây là trích trong đề khối B năm 2003. Cho hình lăng trụ đứng ABCD A phẩy B phẩy C phẩy D phẩy có đáy ABCD là hình thoi cạnh A. Góc BAD bằng 60 độ. Gọi M là trung điểm của cạnh A phẩy, N là trung điểm của cạnh C phẩy. Chứng minh 4 điểm B phẩy, M, D, N cùng thuộc một mặt phẳng. Yêu cầu thứ hai là tính độ dài của cạnh A phẩy theo A để tứ giác B phẩy, M, D, N là hình vuông. Rồi bây giờ nhìn vào hình vẽ, các em lưu ý một điều là đề bài cho là cái khối lăng trụ này là khối lăng trụ đứng, tức là các cái cạnh bên vuông góc với mặt đáy. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là cái đáy là hình thoi. Cái hình thoi các em lưu ý một điều, hình thoi nó khác hình vuông, nó không phải là hình vuông, nó là hình thoi thì các cái cạnh 4 cạnh bằng nhau. Ở đồng thời nè, hai cái đường chéo vuông góc với nhau, các em lưu ý cái chỗ này nha. Bây giờ thì gọi O là giao điểm của hai đường chéo ngay chỗ này. Rồi bây giờ câu thứ nhất đề bài hỏi chứng tỏ rằng là B phẩy, M, D, N là đồng phẳng, 4 điểm đồng phẳng. 4 điểm đồng phẳng có nghĩa là tồn tại một mặt phẳng mà đi qua 4 điểm này. Tuy nhiên để làm được điều này thì các em cần nhìn vào hình vẽ, các em thấy có tưởng tượng được là cái hình này là hình bình hành. Nếu em chứng minh được là cái MB phẩy và DN này song song bằng nhau thì nó sẽ ra hình bình hành. Và hình bình hành đương nhiên là đồng phẳng. Rồi cái tiếp theo, A phẩy tính theo A bằng bao nhiêu để cho cái tứ giác là B phẩy, M, D, N là hình vuông. Nói một cách khác là tìm điều kiện A phẩy theo A đó để tứ giác B phẩy, M, D, N là hình vuông. Nói như vậy thì các em nhìn vô các em có thể tưởng tượng ra được đây là hình chữ nhật rồi nha. Bây giờ chỉ cần tìm điều kiện để cho hai cạnh liên tiếp bằng nhau nữa là hình vuông. Rồi bây giờ thầy sẽ phân tích bài toán này giải bằng phương pháp hình học thuần túy, rồi sau đó thì giải bằng phương pháp tọa độ nha. Bây giờ các em nhìn vô các em thấy M là trung điểm của A phẩy. Chỉ cần gọi cái độ dài của A phẩy này là H. Đấy. Như vậy các em dựa vào tam giác vuông MA phẩy B phẩy, em sẽ tính được độ dài của MB phẩy thông qua cái A này. Rồi em cũng tính được độ dài của DN thông qua A. Tương tự như vậy, em dựa vào tam giác MAD, đây cũng là tam giác vuông nhé, ta cũng tính được là MD theo A, vân vân. Đấy. Như vậy sau khi tính xong rồi em lưu ý là có cặp cạnh nó bằng nhau hết đó nha. Rồi đến đây các em để một chút xíu nữa, các em tính được độ dài của B phẩy D. Sau đó dùng định lý Pythagore nghịch đạo đó,
ta chứng minh được là B phẩy D bình phương bằng B phẩy M bình phương cộng MD bình phương, thì em sẽ được tam giác MB phẩy D vuông tại M. Đấy. Thế là chứng minh rất bình thường thôi, tính toán bình thường nó sẽ ra được điều đó. Ngoài ra em có thể chứng minh B phẩy M song song với ND. Để chứng minh dựa vào cái tam giác song song thôi, tam giác tương ứng thôi, không có cái gì khó hết. Như vậy em có thể chứng minh được tứ giác B phẩy M D N là hình chữ nhật. Thấy không? Tức là ta đã vừa làm được cái câu đồng phẳng, và tiếp theo nữa để làm cơ sở tính tiếp câu thứ hai. Bây giờ khi mà đã chứng minh được là B phẩy MDN là hình chữ nhật rồi, mà người ta yêu cầu nó là hình vuông, các em chỉ cần cho cái cạnh MB phẩy bằng với lại MD thì em sẽ giải ra được mối liên hệ giữa H với lại A, và đó chính là toàn bộ cái lời giải. Tôi đề nghị các em về nhà giải phương pháp này. Bây giờ thầy không giải phương pháp hình học thuần túy nữa, mà thầy sẽ giải bằng phương pháp tọa độ. Em nhìn vào hình vẽ em thấy nó có hai cái lợi thế. Lợi thế thứ nhất đó là thầy đã xác định được AC vuông góc với BD tại O. Như vậy thầy kéo dài OA ra. Đấy, thầy đặt là OX. Thầy kéo dài OB, đặt là OY. Đây nè. Rồi, khi đó thì em lưu ý cho thầy một điều là cái OA nó vuông góc về OB. Ta có chỗ này. Bây giờ ta chỉ còn một cái chiều cao nữa thôi. Đây. Như vậy từ cái O này ta sẽ vẽ OZ vuông góc với mặt phẳng ABCD. Đây, đặt là OZ. Thì thầy có được hệ trục tọa độ OXYZ hoàn chỉnh. Vậy bây giờ muốn có chiều cao, cái cao độ đấy, thì thầy chỉ cần đặt A phẩy bằng H, thầy sẽ có cao độ, tất cả cao độ này, và giải khá dễ dàng. Tuy nhiên ở đây cần lưu ý một chút, đó là trong đề bài nó còn thêm một cái giả thiết nữa, đó là cái góc BAD bằng 60 độ, cái góc đây này. Đây, 60 độ. Để làm cái gì nha? Nếu có được góc này 60 độ thì thầy suy ra được tam giác ABD là đều. Vậy thì suy ra được độ dài của OB là A chia 2, độ dài của OA là bằng đường cao của tam giác đều, tức là A căn 3 chia 2. Vậy thì sẽ có được tọa độ các điểm cần tìm. Sau đó thì giải hoàn toàn bằng vector. Bây giờ thầy sẽ giải bài toán này bằng phương pháp đó. Giải. Thầy gọi O là giao điểm. Thầy viết tắt chữ giao điểm nha. AC và BD. Rồi. Đặt A phẩy bằng H. Chọn hệ trục tọa độ. OXYZ như hình vẽ. Rồi, bây giờ thì đi tìm các cái tọa độ. Như vậy thì do tam giác ABD là đều, thì suy ra được ngay là OA có độ dài bằng A căn 3 chia 2 và OB có độ dài bằng A chia 2. Đấy. Bây giờ ta sẽ có một loạt các cái tọa độ. Rồi, lưu ý là tọa độ nào ta cần tính thì ghi ra thôi, còn tọa độ mà không cần tính thì thôi, ta lướt qua. Bây giờ đầu tiên hết ta cần có nè B phẩy. Rồi, bây giờ em nhìn lên hình. Nhìn lên hình em sẽ thấy ngay là cái B phẩy có hoành độ tung độ bằng đúng hoành độ tung độ của điểm B, cao độ là bằng độ dài A phẩy, tức là H. Vậy ta có B phẩy có tọa độ là hoành độ, nó nằm trên trục tung cho nên hoành độ nó là bằng B phẩy có hình chiếu là B nằm trên trục tung cho nên hoành độ là 0. Rồi. Tung độ là A chia 2, cao độ là H. Rồi ta có được B phẩy. Bây giờ tiếp theo là điểm M.
Các em nhìn vào điểm M. Điểm M có hình chiếu là A, do đó điểm M sẽ có khoanh độ là A căn 3 chia 2, tung độ 0, còn cao độ là bằng 1/2 chiều cao A phẩy, tức là H chia 2. Rồi. Tiếp theo là điểm D. Nhìn vào hình vẽ ta thấy D đối xứng với B qua góc tọa độ O. Như vậy điểm D sẽ có hoành độ 0, tung độ trừ A chia 2, cao độ 0. Rồi cuối cùng là điểm N. Điểm N có hình chiếu là điểm C. C đối xứng với A. Như vậy hoành độ bằng hoành độ C, tức là trừ A căn 3 chia 2, tung độ 0, cao độ H chia 2. Rồi, bây giờ mọi chuyện còn lại là sử dụng vector để làm. Trước hết thì chứng minh đồng phẳng, tức là thầy cố gắng chứng minh là MB phẩy và DN vector bằng nhau. Không? Điều này khá dễ dàng thôi. Đây ta có nào. MB phẩy vector bằng MB phẩy trừ A căn 3 chia 2. A chia 2, H chia 2. Tọa độ có tính vector khá dễ dàng ha. Tiếp theo là DN vector bằng đây DN. DN vector thì tọa độ tương tự, tức là trừ A căn 3 chia 2. A chia 2 và H chia 2. Em nhìn vào hai vector này em sẽ thấy ngay là hai vector này bằng nhau. Từ đây suy ra được là MB phẩy bằng với DN. Đây. Hai vector này bằng nhau, điều đó có nghĩa là tứ giác B phẩy MDN là hình bình hành. Thầy viết tắt chữ hình bình hành nha. Đây. Và đây chính là điều phải chứng minh, tức là 4 điểm đồng phẳng. Vậy ta xong ý thứ nhất. Rồi, bây giờ ta sẽ sang ý thứ hai. Ý thứ hai á, là yêu cầu đi tính độ dài A phẩy theo A để tứ giác cái hình bình hành mới giải xong đó là hình vuông. Thì trước hết ta kiểm tra nó là hình chữ nhật trước cái đã nha. Nhưng muốn như vậy ta cần thêm một vector nữa, đó là vector MD. Ta có vector MD bằng, em nhìn vào hình này em sẽ thấy nè, vector ta đang có là đó là vector MB phẩy, bây giờ là MD nha. MD, tọa độ vector MD là trừ A căn 3 chia 2 trừ A chia 2 trừ H chia 2. Rồi. Bây giờ ta lý luận như sau. B phẩy MDN là hình vuông khi và chỉ khi. Rồi. Hình vuông khi và chỉ khi nó là hình chữ nhật có hai cạnh kề bằng nhau, đó là hai điều sau đây. Muốn là hình chữ nhật thì MD vector nó phải vuông góc với MB phẩy vector, tức là MB phẩy vector nhân với MD vector phải bằng 0. Đó là điều thứ nhất. Rồi, điều thứ hai là hai cạnh liên tiếp nó phải bằng nhau. Hai cạnh liên tiếp thì hai cạnh kề nhau đó thì chọn luôn là hai cái vector này luôn, hai cái module của hai vector này, tức là độ dài MB phẩy và độ dài MD bằng nhau. Bây giờ ta cố gắng giải cái hệ này thì sẽ ra được kết quả. Hệ này cũng tương đối là dễ thôi. Giờ ta nhìn lên hệ, nhìn lên đây, MB phẩy tính xong rồi, MD
Bây giờ hai vectơ này nhân với nhau thì hoành nhân hoành ta sẽ có được là 3a bình phương chia 4 này. Ghi từ từ nha. 3a bình phương chia 4. Rồi. Đây. Trừ a bình phương chia 4. Đây. Nhân tiếp này, trừ h bình phương chia 4. Đấy, bằng 0. Rồi, xong dòng thứ nhất. Bây giờ đến dòng thứ hai là độ dài. Độ dài em nhìn lên chỗ này em sẽ thấy ngay. Độ dài của MB, MB phẩy ha. Vậy ta có thể tính nhanh nha. Rút cái 1/2 ra ngoài. 1/2. Ở trong là căn bậc 2 của này. Bình phương này lên 3a bình phương cộng a bình phương nữa, 4a bình phương. Rồi, cộng h bình phương bằng MD. Đây, MD chỗ này đây. Như vậy thì chỗ này nó sẽ ra là 1/2 căn bậc 2 cũng là 3a bình phương cộng a bình phương là 4a bình phương. Rồi, cộng với h bình phương. Đây. Như vậy các em nhìn vô các em thấy cái dòng thứ hai là hiển nhiên. Vậy bây giờ chỉ còn dòng thứ nhất. Dòng thứ nhất giải. Đầu tiên hết ta quy đồng mất số 4 đi. Ở chỗ này có 3a bình phương trừ đi a bình phương là còn là 2a bình phương. Đang ngược này qua là h bình phương bằng 2a bình phương. H bình phương bằng 2a bình phương. Và tương đương h bằng a căn 2. Lưu ý h là độ dài cho nên lấy số dương. Đây. Vậy kết quả cuối cùng h chính là a phẩy ta đã đặt. Vậy điều kiện ở đây là a phẩy bằng a căn 2. Đây ta đã kết thúc được lời giải bài toán này. Sau khi giải xong thì thầy thấy hồi nãy thầy có nói hơi bị nhầm một chút xíu. Tức là cái tứ giác B phẩy MDN ta chứng minh đó là hình chữ nhật không được, mà ta chứng minh đó là hình thoi trước ha. Rồi sau đó ta chứng minh thêm góc vuông. Đây. Như vậy qua bài toán này các em thấy là nếu biết phối hợp giữa phương pháp giải hình học thuần túy và phương pháp giải hình học theo tọa độ nha, thì bài toán giải nó gọn và nó đỡ sai sót hơn. Đây, vậy ta kết thúc ví dụ thứ hai ở đây. Ta sang ví dụ thứ ba, cũng trích trong đề thi B năm 2010. Cho hình lăng trụ tam giác đều ABC A phẩy B phẩy C phẩy có AB bằng A, góc giữa mặt phẳng A phẩy BC và mặt phẳng ABC bằng 60 độ. Gọi R là trọng tâm của tam giác A phẩy BC. Yêu cầu tính thể tích khối lăng trụ đã cho và tính bán kính của mặt cầu ngoại tiếp tứ diện RABC theo A. Rồi ta vẽ hình ta thấy là đây là cái khối lăng trụ tam giác đều. Các em lưu ý một điều, lăng trụ tam giác đều là lăng trụ đứng trước hay là lăng trụ đứng. Tức là A phẩy vuông góc với mặt đáy. Thứ hai là đáy là đa giác đều. Ở đây đáy là tam giác ABC đều cạnh A. Rồi đề bài cho nè, mặt A phẩy BC tạo với mặt ABC một góc 60 độ. Như vậy thì ở đây lưu ý một điều, nếu gọi O là trung điểm BC thì có AO vuông góc với lại BC. Rồi tiếp theo để chứng minh rất là dễ dàng thôi, đó là A phẩy O vuông góc với BC. Từ đó dẫn đến là góc giữa hai mặt phẳng đã cho chính là góc AO A phẩy, cái góc này 60 độ. Rồi, yêu cầu đề bài là tính thể tích của khối lăng trụ đã cho nè. Tính bán kính của mặt cầu ngoại tiếp tứ giác tứ diện AR này, ABC. Đấy. Rồi, để tính thể tích thì ta chỉ cần tính chiều cao A phẩy là xong. Chiều cao A phẩy em nhìn cho tam giác AO A phẩy thấy rất dễ. Bây giờ cái bài toán này khó nhất ở chỗ là đi tìm bán kính mặt cầu ngoại tiếp tứ diện RABC. Rồi, giờ thầy sẽ phân tích giải quyết bài toán này bằng cái phương pháp bình thường trước cái đã. Trước hết để ý một chút là ta tìm cái thể tích trước cho nó dễ nha. Ta gọi O là trung điểm
BC. Như vậy thì dễ dàng suy ra được là OA có độ dài bằng A căn 3 chia 2, tức là đường cao tam giác đều. Rồi, đến đây á, thì có được là cái góc AO A phẩy như thầy nói hồi nãy là bằng góc giữa hai mặt phẳng, đó là A phẩy BC với lại ABC. Đấy, mà góc giữa hai mặt phẳng này đề bài cho là 60 độ, cho nên thầy có chỗ này 60 độ. Đấy, bây giờ thì suy ra được là A phẩy tức là đường cao đó, của khối lăng trụ đó. Đây, tất cũng chính là đường cao của tam giác vuông A phẩy AO. Như vậy thì nó sẽ bằng là OA nhân với tan góc 60 độ. Đây, bằng OA là A căn 3 và tan 6 chia 2 rồi tan 60 độ là bằng căn 3 nữa, nhân vô đây. Như vậy ta sẽ được là 3A chia 2. Rồi, khi ta có được A phẩy bằng 3A chia 2 thì ta sẽ tính luôn thể tích của khối lăng trụ ABC A phẩy B phẩy C phẩy. Rồi, bằng đường cao là A phẩy nhân với diện tích đáy, tức là diện tích tam giác ABC. Rồi, như vậy nó bằng là 3A chia 2 nhân với A bình phương căn 3 chia 4. Kết quả là nhân vào ta được là A lập 3A lập phương căn 3. Rồi, tất cả chia 8. Đấy, vậy ta sẽ kết thúc cái ý thứ nhất ở đây khá dễ dàng. Bây giờ mọi chuyện tập trung vào ý thứ hai, tức là đi tính cái bán kính của mặt cầu ngoại tiếp tứ diện RABC. Bây giờ thầy sẽ phân tích cái hướng giải bằng phương pháp hình học thuần túy, rồi sau đó thầy sẽ giải bằng phương pháp tọa độ nha. Thông thường là khi mà giải quyết bài toán này thì ta cần phải vẽ một cái trục của tứ diện RABC. Mà muốn xác định cái trục thì phải xác định cái tâm của đáy. ABC là tam giác đều, cho nên tâm sẽ là tâm nó là trọng tâm của tam giác ABC luôn. Để ý một chút, từ R này ta vẽ vuông góc với mặt phẳng tại điểm H này. Rồi, thầy gọi đây điểm H nha. Thì thầy có được điều này nè, vì R là trọng tâm tam giác A phẩy BC, cho nên ta có là RO trên cho OA phẩy là bằng 1/3. Để ý một chút, nếu là H là trọng tâm của tam giác ABC thì ta có là HO chia OA phẩy cũng bằng 1/3. Như vậy nói một cách khác là hình chiếu của R trên cái mặt phẳng ABC cũng chính là trọng tâm của đáy. Rồi bây giờ để xác định được bán kính của mặt cầu thì ta cần phải vẽ cái tam giác RAH ra. Đây, tam giác RAH thì vẽ đại khái thôi nha. R này, A này, H này, tam giác này vuông. Để xác định thì ta xác định từ trung điểm của RA, ta vẽ vuông góc với lại từ trung điểm này vẽ vuông góc với lại RH. Đấy, ta cắt đây tại điểm M chẳng hạn. Sau đó các em dùng cái tam giác đồng dạng, không? Tam giác đồng dạng, các em sẽ tính ra được RM. Đấy, mà RM này chính là R cần tìm. Rồi, về phương pháp này thì đề nghị các em tự giải ở nhà. Bây giờ thầy sẽ giải bằng phương pháp tọa độ như sau. Thầy thấy là AO vuông góc với BC, cho nên thầy chọn cái O này làm góc tọa độ, thì kéo dài OB ra. Kéo dài OB ra, thầy đặt là OX. Kéo dài OA. Biết nha. Kéo dài OA ngược lại về hướng bên đây thì đặt là OI. Từ O này thì vẽ vuông góc với mặt phẳng ABC, tia đặt là tia OZ. OZ. Rồi,
Lưu ý là ở cái phần đầu ta đã tính được cái chiều cao của khối lăng trụ này rồi nha. Chiều cao là A phẩy đấy, tức là nó bằng 3A chia 2. Đây. Thế thì lúc này ta chỉ cần là đi viết cho được phương trình của mặt cầu đi qua 4 điểm R, A, B, C thì ta sẽ tính ra được bán kính cần tìm. Rồi ta giải như sau. Chọn hệ trục tọa độ. OX, YZ như hình vẽ. Rồi, bây giờ ta sẽ có được ngay. Ta cần mấy điểm này, thứ nhất là điểm A này. Điểm A là nó nằm trên trục tung nhưng nó ngược lại về hướng bên đây. OA có độ dài là bằng A căn 3 chia 2. Như vậy nó sẽ là hoành độ là 0, tung độ là trừ A căn 3 chia 2. Cao độ 0. Rồi điểm A xong. Giờ tiếp tục đến điểm B. Điểm B nằm trên trục hoành. Đây. OB là nửa cạnh của tam giác đều, tức là A chia 2. Như vậy điểm B sẽ có tọa độ là A chia 2 0 0. Rồi, tiếp theo là điểm C. Điểm C ngược lại của điểm B, tức là đối xứng điểm B qua góc tọa độ O. Như vậy điểm C tọa độ là trừ A chia 2 0 0. Bây giờ còn điểm R. Điểm R có hai cách tìm. Một là kem tìm tọa độ A phẩy. Rồi em có A phẩy, có B, có C, kem dùng công thức trọng tâm, kem sẽ tìm ra được. Hai là em tìm tọa độ A phẩy, sau đó em giải nè. OG ha bằng 1/3 O A phẩy thì em sẽ giải ra tọa độ của điểm R. Ở đây thầy giải điểm A phẩy. Điểm A phẩy tọa độ là hoành độ 0, tung độ trừ A căn 3 chia 2. Cao độ bằng đúng cái A phẩy, tức là 3A chia 2. Rồi, từ chỗ này suy ra tọa độ của điểm D, trọng tâm tam giác A phẩy B C. Như vậy ta sẽ có là hoành cộng hoành chia 3, tức là 0 này. Tung cộng tung rồi chia 3, tức là trừ A căn 3 chia 6. Rồi, cao độ cộng cao độ chia 3. Như vậy là A chia 2. Rồi, đấy. Vậy bây giờ ta có 4 điểm cần tìm, đó là D, A, B, C. Bây giờ ta cố gắng lập viết phương trình mặt cầu đi qua 4 điểm này nha. Ta có phương trình mặt cầu thì đặt tên là S. Có phương trình tổng quát là x bình cộng y bình cộng z bình trừ 2. Bây giờ mà ghi chữ A nữa thì nó trùng với A này, cho nên thầy ghi A lớn ha. 2A lớn x trừ 2 B lớn y trừ 2 C lớn yes cộng với D lớn bằng 0. Rồi, bây giờ thì cố gắng thay các điểm này vô để đi tìm các cái hệ số A, B, C, D. Rồi, điểm A, điểm B, điểm C, điểm D thuộc mặt cầu S. Khi và chỉ khi thay vào nhé. Rồi, ta thay điểm A vào. Đây. Thay vào thì chỉ có cái Y thôi, Y ráp vào đây, tức là bình phương lên là 3A bình phương chia 4. 3A bình phương chia 4. Rồi, ở đây như vậy là cộng A B lớn căn 3. Rồi, coi lại nha. A B lớn căn 3. Rồi, trở này 0 cộng với D bằng 0. Rồi, ta được điểm A xong. Bây giờ điểm B hoàn toàn tương tự. B là chỉ có cái x là A chia 2. Thay vào đây. Như vậy ta được là A bình phương chia 4 trừ 2 A lớn
A chia 2, x bằng A chia 2. Như vậy là trừ A lớn cộng với D bằng 0. Rồi, tiếp tục. Điểm C tương tự như điểm B. Như vậy ta có được là A bình phương chia 4 cộng A lớn cộng với D bằng 0. Tiếp theo điểm D. Điểm D tọa độ đây, thay vào thì chỉ có là tung độ với cao độ còn khoảnh độ bằng 0. Như vậy thầy sẽ đọc nha. Chỗ này bình phương lên. Bình phương lên là 36, tức là A bình phương chia 12. A bình phương chia 12 cộng A bình phương chia 4. Đây. Cộng AB lớn căn 3 chia cho 3 cộng cái này thay vào Z, như vậy là đó là trừ AC ha, trừ AC trừ AC C lớn rồi cộng D bằng 0. Đây. Rồi, bây giờ ta dựa vào cái hệ của 4 phương trình này thì ta giải từ từ ra ABCD, rất là đơn giản thôi. Em nhìn thấy hai dòng này. Dòng thứ hai, dòng thứ ba. Hai dòng này em suy ra được ngay là cái A lớn là bằng 0, mà A lớn bằng 0 tức là A bằng 0. Từ chỗ này thì suy ra được như sau nè. A lớn bằng 0. Từ chỗ này A lớn bằng 0 thì D nó sẽ bằng là trừ A bình phương chia 4 nè. Đây, có A có D, thay lên dòng thứ nhất và dòng thứ ba, ta giải ta suy ra được dòng thứ nhất, ta suy ra được B, đó là B nó sẽ bằng hơi khó chịu một chút xíu ha. B nó sẽ bằng là trừ A chia cho 2 căn 3. Thay cho vô. Khi có được B, ta tiếp tục thay vào dòng thứ cuối cùng thì ta được C. C bằng là trừ A chia cho 12. Rồi, như vậy ta có là A nè, B nè, C nè và D nè. Đấy. Từ chỗ này ta suy ra R. R tức là bán kính. Nó bằng căn bậc 2 của nè A bình phương cộng B bình phương cộng C bình phương trừ đi D. Rồi, thay tất cả này vào, tính toán lại thôi chứ không có gì hết trơn ha. Thì ta sẽ được kết quả cuối cùng là 7A chia 12. Rồi, đây là kết quả cần tìm. Rồi, qua bài này thì thầy có một cái chú ý các em nè. Nếu mà bài toán yêu cầu em là tính bán kính hoặc là xác định tâm của cái mặt cầu ngoại tiếp tứ diện thì đầu tiên hết em phải vẽ cái trục của cái tứ diện đó. Mà muốn vẽ cái trục thì phải xác định cái tâm của đường tròn ngoại tiếp đáy nha. Thì thông thường trong đề bài người ta cho đáy là tam giác đều, thường là như vậy. Đấy, thì từ đây vẽ vuông góc lên. Rồi sau đó lấy một cái cạnh bất kỳ, chẳng hạn như là cạnh RA ở đây, các em lập phương trình mặt phẳng trung trực của cạnh RA đấy, thì cái mặt phẳng trung trực nó sẽ cắt cái trục ở đâu, đó chính là tâm nha. Đó là phương pháp hình học tuần tí. Còn nếu mà em ngại hoặc là xác định không được thì em cố gắng tạo thành một cái hệ trục tọa độ như thầy nha, và sau đó cố gắng xác định cho được phương trình mặt cầu ngoại tiếp tứ diện. Đấy, thì từ phương trình mặt cầu ngoại tiếp tứ diện ta có công thức tính bán kính. Bài học hôm nay đến đây là kết thúc. Thân ái chào các em.